Được kính chào quý vị và các bạn đang đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Và ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi điểm qua những thông tin nổi bật nhất. Chính phủ ban hành nghị quyết cải thiện môi trường kinh doanh trong bối cảnh mới. Nhiều doanh nghiệp đưa ra mức lương cạnh tranh cùng nhiều khoản trợ cấp phúc lợi, thu hút lao động dịp đầu năm. Ngành cơ khí chế tạo đang dần khẳng định vị thế trụ cột chiến lược, tạo động lực tăng trưởng dài hạn cho công nghiệp Việt Nam. Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành nghị quyết 02 nhằm tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia trong bối cảnh kinh tế thế giới và trong nước có nhiều biến động. Mục tiêu xuyên suốt là tháo gỡ rào cản, khơi thông các điểm nghẽn về thể chế và tổ chức thực thi, tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh minh bạch, bình đẳng, thuận lợi cho mọi thành phần kinh tế. Chính phủ đặt mục tiêu nâng cao thứ hạng của Việt Nam trên các bảng xếp hạng quốc tế về phát triển bền vững, đổi mới sáng tạo, chính phủ điện tử và năng lực cạnh tranh, đồng thời cải thiện mạnh các chỉ số phản ánh mức độ hài lòng của người dân và doanh nghiệp. Số liệu từ Cục Thống kê năm 2025 ghi nhận sự gia tăng mạnh mẽ của số doanh nghiệp thành lập mới và quay trở lại hoạt động, cùng với mức tăng cao của tổng vốn đăng ký bổ sung vào nền kinh tế. Trong năm qua, cả nước có hơn 195.000 doanh nghiệp thành lập mới, tăng hơn 24% so với năm trước, khoảng 102.000 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 34%. Tổng vốn đăng ký bổ sung đạt gần 6,4 triệu tỷ đồng, tăng gần 78%. Bình quân mỗi tháng có gần 25.000 doanh nghiệp gia nhập và tái gia nhập thị trường, nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động lên hơn 1 triệu, cho thấy môi trường sản xuất, kinh doanh tiếp tục phục hồi tích cực. Hàng loạt doanh nghiệp, nhất là khối FDI, đang tuyển dụng với số lượng lớn. Không chỉ tăng chỉ tiêu tuyển người, doanh nghiệp còn mạnh tay đưa ra mức lương cạnh tranh cùng nhiều khoản trợ cấp phúc lợi và điều kiện tuyển dụng mở nhằm thu hút lao động. Ngoài khoản lương cơ bản 5,6 đến 6,9 triệu đồng một tháng, các doanh nghiệp còn đưa ra hàng loạt trợ cấp cho người lao động như trợ cấp nhà ở, đời sống, môi trường làm việc, khoảng từ 200.000 đồng tới 1 triệu đồng một tháng, cùng nhiều khoản trợ cấp và ưu đãi đời sống khác. Các doanh nghiệp cho biết việc tuyển dụng đầu năm 2026 một phần do đơn hàng năm mới bắt đầu khởi sắc. Việc tuyển dụng cũng là một phần giải pháp đề phòng tỷ lệ nhỏ người lao động nghỉ việc sau kỳ nghỉ Tết. Bộ Thương mại Mỹ mới đây thông báo Mỹ và Đài Loan Trung Quốc đã đạt được một thỏa thuận thương mại nhằm sản xuất chip, xây dựng chip và các nhà máy chip trên lãnh thổ Mỹ. Theo thỏa thuận này, các công ty sản xuất chip và công nghệ của Đài Loan sẽ đầu tư ít nhất 250 tỷ đô vào năng lực sản xuất tại Mỹ. Đồng thời, Đài Loan sẽ bảo lãnh 250 tỷ đô tín dụng cho các doanh nghiệp này. Đổi lại, Mỹ sẽ giảm mức thuế đối ứng với Đài Loan xuống còn 15% từ mức 20% trước đó và cam kết áp mức thuế đối ứng bằng không đối với thuốc cùng dòng, các thành phần của thuốc, linh kiện máy bay và một số tài nguyên thiên nhiên. Và Nhà Trắng mới đây thì cũng thông báo là ông Trump đã ký văn bản mới để bảo vệ an ninh kinh tế và quốc gia sau một cuộc điều tra kéo dài 9 tháng theo Điều 232 của Đạo luật Mở rộng Thương mại năm 1962. Theo đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ áp thuế nhập khẩu 25% với một số loại chip AI cao cấp như H200 của NVIDIA và MI325X của AMD. Động thái này được cho là nằm trong nỗ lực thúc giục các hãng chip tăng sản xuất tại Mỹ và giảm phụ thuộc vào những nơi khác. Dù vậy, Nhà Trắng cho biết thuế này có quy mô hạn chế, họ sẽ không áp dụng với các loại chip cũng như thiết bị phái sinh được nhập khẩu để phục vụ trung tâm dữ liệu tại Mỹ, các start-up, các ứng dụng tiêu dùng và công nghiệp dân sự không liên quan đến trung tâm dữ liệu, các ứng dụng trong khu vực công. Thưa quý vị, cơ khí chế tạo là ngành công nghiệp nền tảng, cung cấp máy móc, thiết bị và linh kiện cho hầu hết các ngành sản xuất, được ví như là xương sống của nền công nghiệp. Tại thành phố Hồ Chí Minh, năm vừa qua, ngành cơ khí ghi nhận mức tăng trưởng cao nhất đạt 18,7%. Trong bối cảnh địa chính trị và công nghệ toàn cầu biến động nhanh, cơ khí chế tạo không chỉ giữ vai trò nền tảng mà đang dần khẳng định vị thế trụ cột chiến lược, tạo động lực tăng trưởng dài hạn cho công nghiệp Việt Nam.
Hàng loạt dự án đầu tư công quy mô lớn đang được triển khai mạnh mẽ trên khắp cả nước, đã tạo cú hích lớn về nhu cầu thiết bị, kết cấu thép, máy móc, tự động hóa và gia công chính xác. Cùng với các FTA thế hệ mới, giúp doanh nghiệp cơ khí Việt Nam từng bước tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng khu vực và toàn cầu. Những động lực này đang tạo nền tảng để nhiều doanh nghiệp đạt mục tiêu tăng trưởng từ 20 đến 25% trong năm nay. Tham gia vào các dự án đầu tư công cũng như là tham gia vào các dự án của các tập đoàn lớn trong nước đang triển khai. Đồng thời đối với xuất khẩu thì chúng tôi sẽ mở rộng thị trường vào châu Âu và đặc biệt là chúng tôi sẽ phát triển mạnh thị trường Nhật Bản trong các năm tới. Ngoài ra thì thị trường Trung Đông là một thị trường cũng rất là tiềm năng. Thực tế cho thấy, nhiều doanh nghiệp cơ khí trong nước đã chủ động nâng cấp năng lực, từng bước làm chủ công nghệ, phát triển sản phẩm và thương hiệu riêng, thay vì chỉ dừng ở gia công đơn thuần. Tôi muốn kỳ vọng là cho các khách hàng cũng như là các doanh nghiệp FDI thấy là doanh nghiệp Việt Nam đã phát triển rất là tốt, cũng đã theo đuổi công nghệ. Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Điện Thành phố Hồ Chí Minh, ngành cơ khí Việt Nam đang bước vào giai đoạn bản lề khi nhu cầu thị trường trong nước và quốc tế tăng nhanh. Cùng với xu hướng dịch chuyển chuỗi cung ứng và dòng vốn FDI là cơ hội để doanh nghiệp cơ khí trong nước mở rộng thị trường, nâng quy mô sản xuất và từng bước tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị. Hiện nay các doanh nghiệp cơ khí Thành phố Hồ Chí Minh thì cũng có những cái mối liên kết nhất định để phục vụ cho cái cộng đồng doanh nghiệp FDI cũng như là xuất khẩu ra các cái thị trường châu Âu, Mỹ, Hàn Quốc, mà các doanh nghiệp thì cũng đã xúc tiến thương mại là mở rộng thị trường. Thực ra thì để sản xuất kinh doanh phát triển thì cái yếu tố quan trọng nhất vẫn là thị trường. Thì bây giờ chúng ta có thị trường thì mới đầu tư mở rộng, đầu tư phát triển được. Bên cạnh sự chủ động của doanh nghiệp, Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Điện Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng, để ngành thực sự trở thành động lực tăng trưởng bền vững, doanh nghiệp vẫn cần thêm các chính sách hỗ trợ về thị trường, công nghệ và liên kết chuỗi. Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh tái cơ cấu công nghiệp, ngành cơ khí tự động hóa được xác định là một trong những lĩnh vực then chốt nhằm nâng cao năng lực sản xuất và sức cạnh tranh của doanh nghiệp. Và để làm rõ hơn các định hướng và giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp trong lĩnh vực này, thì chúng ta sẽ cùng trao đổi với bà Nguyễn Thị Minh Tâm, quyền trưởng phòng quản lý công nghiệp, Sở Công Thương thành phố Hồ Chí Minh. Dạ vâng, thưa bà, trong chiến lược tái cơ cấu công nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh từ nay đến năm 2030 thì Sở Công Thương xác định vai trò của ngành cơ khí tự động hóa là như thế nào ạ? Ngành cơ khí tự động hóa được xác định là một trong 4 ngành công nghiệp trọng yếu, giữ vai trò chiến lược và cũng được xem là cái xương sống của công nghiệp thành phố. Thành phố cũng đã xây dựng cái chiến lược phát triển ngành cơ khí thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tỷ trọng giá trị sản xuất công nghiệp công nghệ cao trong ngành phải đạt tối thiểu là từ 30 đến 40%, duy trì cái tốc độ tăng trưởng giá trị gia tăng của ngành ở mức ổn định là 8 đến 10% một năm. Mục tiêu đến năm 2030 thì ngành cơ khí tự động hóa sẽ chiếm tỷ trọng là 15 đến 16% trong toàn ngành công nghiệp của thành phố, và ngoài ra này cũng sẽ tăng cường cái năng lực tự chủ và chuyển đổi xanh trong ngành. Vâng, và với những mục tiêu như vậy thì thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai những chính sách cụ thể nào để hỗ trợ doanh nghiệp cơ khí tự động hóa đổi mới công nghệ và tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng ạ? Thời gian vừa qua thì nhận thức được cái vai trò quan trọng của ngành cơ khí tự động hóa thì thành phố cũng đã ban hành nhiều cái cơ chế chính sách thúc đẩy phát triển ngành. Thì trong đó có một cái chính sách đặc thù, đó là hỗ trợ về vốn và kích cầu đầu tư. Hiện nay thì thành phố đang triển khai cái chính sách hỗ trợ lãi suất cho các cái dự án đầu tư đổi mới công nghệ theo cái nghị quyết 09. Chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp của thành phố cũng là một cái kênh để tháo gỡ khó khăn về vốn và giúp doanh nghiệp tiếp cận với cái nguồn tín dụng với lãi suất ưu đãi và thủ tục thuận lợi. Tích cực tổ chức các cái hội chợ, triển lãm chuyên ngành cơ khí tự động hóa, các cái hội nghị kết nối nhà cung ứng, chủ động đề xuất Bộ Công Thương các cái cơ chế mang tính đột phá, bao gồm là định hướng các cái nhóm sản phẩm chủ lực, ban hành cái danh mục sản phẩm cơ khí trọng điểm, thì trong đó là đề xuất cơ chế nhà nước đặt hàng, ưu tiên bố trí cái quỹ đất sạch trong cái khu công nghiệp cho các cái dự án cơ khí công nghệ cao, đồng thời là đẩy nhanh cái quy hoạch và đầu tư các cái khu công nghiệp chuyên ngành mới hiện đại như là khu công nghiệp Phạm Văn Hai. Dạ vâng, xin được cảm ơn bà về những chia sẻ vừa rồi. Và kính thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi cũng kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các số tiếp theo.